Dự án đặc biệt của chàng trai chỉ mới 23 tuổi đã thu hút sự quan tâm của báo chí trong thời gian qua vì ý tưởng táo bạo và tính khả thi của dự án. Tốt nghiệp từ trường Đại học Ngoại thương và có một thời du học tại Hoa Kỳ, Hoàng Lê Vinh đã nung nấu nhiều suy nghĩ và hiểu được rằng đối với một đất nước đang phát triển như Việt Nam thì vai trò của các doanh nghiệp vừa và nhỏ là hết sức quan trọng trong một nền kinh tế. Chính vì thế, anh cùng với những cộng sự của mình đã cho ra đời dự án kết nối và hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ. Xin chào Hoàng Lê Vinh. Trước tiên xin chúc mừng dự án kết nối và hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ của bạn đã được Bộ Ngoại giao Mỹ công nhận và tài trợ. Vậy thì khi nghe cái tin này thì bạn có cảm xúc như thế nào? Cái dự án của mình thực ra thì đã được ấp ủ từ rất là lâu rồi. Và khi mà được biết là Bộ Ngoại giao Mỹ đang chọn một số cái dự án trên toàn thế giới để mà hỗ trợ tài chính, thì mình và các anh chị đã nộp cái dự án này. Trong tổng số trên 700 dự án trên toàn thế giới nộp về thì có tổng cộng 38 dự án là được chọn. Thì cảm giác của mình rất là vui và bất ngờ. Tại vì sao? Cái dự án này nó cái chương trình nó rất là cạnh tranh. Khi mà mình xem một số cái dự án của các nước gửi về thì mình thấy quy mô của nó rất là lớn. Rõ ràng là việc vượt qua 700 hồ sơ để được Bộ Ngoại giao Mỹ công nhận cái dự án này thì chứng tỏ nó có một cái tầm quan trọng và có những cái ý nghĩa nào đó. Vậy thì bạn nghĩ tại sao Bộ Ngoại giao Mỹ lại chọn cái dự án của mình? Mình rất là tin là cái dự án của mình đem lại nhiều ý nghĩa cho cộng đồng. Dự án này để mà được Bộ Ngoại giao Mỹ nhận hỗ trợ tài chính thì người ta cũng nhìn xét rất là nhiều yếu tố. Thực ra trước khi mà người ta thông báo kết quả thì người ta cũng đã liên hệ trực tiếp với lại Vinh qua email để mà giải trình nhiều thứ. Trong đó có một điểm người ta rất là quan tâm, đó là tính bền vững của dự án. Liệu là những năm sau có thể thực hiện được hay không? Thì mình đã chứng minh cho họ được rằng là dự án này nó chắc chắn sẽ được thực hiện tiếp tục. Vì rất là nhiều người quan tâm dự án này, ngay cả những anh chị đi trước cũng muốn chia sẻ kinh nghiệm. Cái dự án kết nối và hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa của bạn thì có một cái đặc điểm là diễn ra dưới hình thức hội thảo và trao đổi. Thì cái hình thức này thì thực ra là chúng ta đã làm từ lâu rồi. Vậy thì những cái điểm khác biệt mà dự án này mang lại là gì? Dự án của mình sẽ chọn ra 50 bạn đến từ 50 dự án kinh doanh của các bạn đó. Và cái đối tượng của mình thì thứ nhất là khác với lại một số dự án hiện nay là tập trung vào giới sinh viên, các bạn trẻ. Nhưng mà của mình là tập trung vào những bạn mà đã có chạy cái dự án rồi, có một cái sản phẩm nào đó, đã thành lập công ty, hoặc là ít nhất nếu mà chưa thành lập công ty thì cũng đã có một cái nhóm đội ngũ để mà làm, có một số vốn và sắp sửa là bắt đầu kinh doanh. Cái hoạt động thứ hai mà mình thấy rất là đặc biệt đó là hoạt động trao đổi chia sẻ kinh nghiệm trực tiếp, tức là một anh chị đi trước sẽ truyền lại cho một bạn đi sau. Thì cái hình thức này thì sẽ giúp cho hai bên xây dựng được mối quan hệ rất là thân thiết, và từ đó là có tính thì cái mối quan hệ này nó được xây dựng bền vững hơn. Là một người trẻ ở trong độ tuổi có thể nói là còn rất là trẻ, 23 tuổi đúng không? Vậy thì ý tưởng từ đâu mà bạn hình thành nên cái dự án này? Ý tưởng này của mình thì bắt nguồn từ khá là lâu, nhưng mà khi mà mình gặp được một số các anh chị ở Hà Nội năm ngoái, tháng 12 năm ngoái, thì đã kết nối với một số anh chị trong hội Fulbright, tức là các anh chị đã đi học ở bên Mỹ bằng cái học bổng của Bộ Ngoại giao Mỹ. Thì mình thấy được một cái điều đó là các anh chị đó luôn có một cái tinh thần mà chia sẻ lại cho thế hệ trẻ. Và mình rất là nhớ một cái câu nói của chị Phạm Thị Mỹ Lệ, là hiện là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty L&A. Chị nói là nếu như mà những cái kinh nghiệm bây giờ chị đang có mà truyền lại cho các bạn trẻ thì chị nghĩ là các bạn trẻ sẽ đi xa hơn nhiều. Mà tại sao bây giờ chị lại không chia sẻ lại cho các bạn? Về phía mình thì mình cảm thấy như là cái tinh thần mà khởi nghiệp ở Việt Nam hiện nay thì nó đang lớn mạnh lên. Thì mình thấy là cái nhu cầu là có, và cái mong muốn của các anh chị cũng có thể thực hiện được qua một cái chương trình mà mình kết nối giữa những người đi trước và những người trẻ mới bước chân vào cái giới kinh doanh. Như bạn nói thế thì dự án của mình là có ban cố vấn, và những cái người trong ban cố vấn ấy thì là những người cấp cao và rất là bận rộn. Vậy thì cái việc mà thuyết phục họ rất là khó khăn rồi. Bạn làm như thế nào để thuyết phục những người này vào chương trình của mình? Thực ra rất là đúng, tại vì những anh chị này là thường ở vị trí rất là cao trong các công ty, nhưng mà thời gian của mấy anh chị đó thì như bạn cũng biết là rất là bận rộn và rất là khó để mà gặp được mấy anh chị đó. Nhưng mà cái chính là các anh chị đó rất là có tinh thần để chia sẻ với lại cộng đồng, và nhiệm vụ của tụi mình là phải làm sao mà giữ được cái kết nối với các anh chị đó một cách thường xuyên.
Đến bây giờ thì cái dự án của mình đã đi vào hoạt động được 1 tháng rồi, thì cái công việc của bạn tiến hành như thế nào, có suôn sẻ hay không? Thực ra trước khi mà dự án bắt đầu thì rất là nhiều thứ phải làm. Ngoài chuyện là kết nối với các anh chị, mình cũng phải hình thành một cái đội ngũ tổ chức, bởi vì một cái ban tổ chức, bởi vì chương trình của mình là diễn ra ngay cả Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Thì mình đã tốn khá là nhiều thời gian để mà kết nối mọi người lại với nhau. Nhưng mà sau khi dự án bắt đầu chính thức chạy thì mọi thứ có vẻ như là tốt đẹp hơn. Tức là rất là nhiều người quan tâm trước đó, và khi là mình công bố thông tin là chúng tôi đã bắt đầu nhận dự án thì hiện tại là có khá nhiều người quan tâm và đã nộp đơn. Dự án của Vinh thì cũng một phần nào để chứng minh cho những cái ý tưởng táo bạo và cũng như là cái khả năng mà dám nghĩ, dám làm của những bạn trẻ. Vậy thì Vinh có những cái lời khuyên như thế nào đối với những bạn mà muốn tham gia vào cái dự án của mình? Dự án của mình thì là nhắm đến những cái đối tượng mà đã có những cái kế hoạch kinh doanh cụ thể, những khó khăn rất là cụ thể, để gặp gỡ các anh chị và chia sẻ, các anh chị sẽ chia sẻ lại kinh nghiệm cho các bạn. Cái mà mình nghĩ là để mà các bạn có thể được chọn vào cái chương trình này là các bạn cần phải xác định rõ được những khó khăn của mình và hãy nêu rõ khó khăn đó, để khi mà các anh chị đó nhận thấy là cái khó khăn của các bạn có thể được giải quyết được, chứ đừng dừng lại ở cái mức ý tưởng sơ sơ. Hãy là thực tế và chia sẻ hết những khó khăn và sẽ có người hỗ trợ các bạn. Xin cảm ơn Vinh về cuộc trao đổi thú vị này và chúc cho dự án của bạn sẽ thành công.